tình yêu đưa anh vào hạnh phúc, em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Mùa xuân ơi, mùa xuân ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đã đến khắp mọi nơi. Mùa xuân ơi, mùa xuân ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đến ngất ngây hồn tôi. Người yêu ơi, người yêu ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đến anh mong chờ em. Người yêu ơi, người yêu ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân có chiếc hôn đầu tiên. Cho mọi người ấm no đón xuân, nhà nhà yên vui trẻ thơ, cười đùa hồn nhiên khoe áo mới. Ta có em tuyệt vời đắm say chiếc hôn ngọt ngào nồng say. Có em mùa xuân như đến mọi ngày.
bạn thân mến, hôm nay là ngày 10 tháng 2 năm 2017, cũng là ngày ông Tơ Bà Nguyệt đã xe duyên Cẩm Thu cùng Văn Ngàn. Vậy tất cả quý vị và các bạn không ngại đường xã xa xôi để dự buổi tiệc hôm nay, đó là niềm vinh hạnh cho gia đình của cháu Quân. Vậy tôi xin thay lời chúc buổi tiệc thơm ngon miệng và chúc sức khỏe tất cả luôn luôn trẻ mãi không già, hạnh phúc trong tình yêu và thành công trong cuộc sống. Xin cảm ơn. Đẹp trên đời hơn thế, hạnh phúc nào bằng khung cửa lứa đôi. Đúng là trăm bao đôi nợ, một ngày không bằng một phút đợi chờ tình yêu. Vâng, kính thưa quý vị, yêu nhau chẳng quản xa dần cầu, không tay dịnh cũng lần mà qua. Yêu nhau chẳng quản lòng than, mấy sông cũng lội, mấy ngàn cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng quyết, phong ba cũng liều. Vâng, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao nhất trong cuộc đời của mỗi con người, là món quà quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho chúng ta. Qua một thời gian quen biết, cô dâu chú rể đã tìm được bến bờ hạnh phúc riêng mình, và đám cưới hôm nay là để minh chứng cho tình yêu đó. Cho nên tình yêu là một sức mạnh vô biên, có phải không quý vị? Vâng, vậy mà cô dâu chú rể đã trải qua bao thăm trầm chờ đợi và đợi mãi cho đến hôm nay, tình yêu kia đã đến ngày đơm bông đốt cháy. Vậy ông chúc cho hai cháu hạnh phúc kể từ giờ, mãi mãi tới tháng năm, yêu nhau cho đến trọn đời và sẽ không bao giờ nhạt phai. Vâng, vậy xin đề nghị cho chàng pháo tay để chúc cho cô dâu chú rể đương vị ơi. Chào lâu thêm nữa, nhân dịp buổi tiệc hôm nay, cháu cũng có tổ chức buổi văn nghệ giao lưu cho ban nhạc của Quốc Trung thực hiện. Năm mới nhiều vòng chờ mong, may nhiều rồi nhông trông, vui cùng pháo đỏ diệu hồng. Ta cùng nhau đón thêm mùa xuân, xuân dù thay đâu biết bao lần. Chắc gặp tình buồn mà niềm tình tôi bao la nguồn nhiều mơ cho mây nở phôi phôi. Thế gian thấy nụ cười đón cho nhau cuộc đời, trên đất mẹ vui gặp đời. Gieo lòng cầm chốn, xin đi gọi xuống đêm, trên một gian đầy đau lớn. Đón dưng trên mọi miền, miền thu thắm bàn nhìn, một lời nguyện xin cho quên. Mong đầu năm cuối năm gặp mây, gia đình luôn hạnh phúc sum vầy. Trên giấc thương dùng nhớ tay, lòng gặp đôi chúng con được tình con. Nhà em có hoa vàng trước đó, thật là cao xây leo kính rào. Nhà anh cuối con đường ngoài ô, quanh thưa đèn dầu thắp, gió lùa vào từng đêm. Tuổi em cũng như hoa mới nở, bạn tôi thầm mong được đưa đón chăng. Thank you.
lời cùng ai thì rồi cắm tinh hoài. Chiều nay pháo bay đầy trường cỏ, ta từ thơ ngây sáng hoa đi lấy chồng. Người quen bóng bay giờ buồn tên, mỗi khi chiều vần xuống thấy lòng mình ngẩn ngơ. Ngày xưa tiếng sao mình không ngờ, để rồi chiều nay mình đâu thấy cô đơn. Giang kia bây giờ đóng thuyền rồi, có còn gì đâu nữa, thôi đành hẹn trong mơ. Bye.
dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến đánh thức con tim ngủ mê bao ngày thật bối rối mỗi khi em yêu hơn rồi. Và ngày em đến xua tan màn đêm băng giá ưu phiền cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hai. Cô bé nhìn
có thể nghe tiếng đàn của tôi. Ngoài kia có chú bé trèo cánh mẹ mắt xoay tròn lắng nghe. Đàn tôi hát câu gì mà sao cô bé cười ngộ ghê. Đàn tôi hát câu gì mà sao chú bé ngồi mơ màng. Hạnh phúc quá đơn sơ, đời tôi đâu có ngờ. Từng đêm cô bé chờ như chờ từng giấc mơ. Rồi quanh kia luôn, quanh kia luôn. Anh cứ đẹp chả. Vậy nào bỏ. Anh rồi.
17 cũng là ngày ông Tơ Bà Nguyệt đã xe duyên tạm thu cùng Văn Ngàn, vậy tất cả quý vị và các bạn không ngại đường xã xa xôi để dự buổi tiệc hôm nay, đó là niềm vinh hạnh cho gia đình của cháu Quang. Vậy tôi xin thay lời chúc buổi tiệc thật vui miệng và chúc sức khỏe tất cả luôn luôn trẻ mãi không già, hạnh phúc bên người thân và thành tâm trong cuộc sống. Xin cảm ơn. Sân khấu làm lễ ạ. Quý vị ơi, chúng ta hãy chào đón Đông Tân Lan và gia nhân ngạn lời hạnh phúc nhất hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, từ ngàn xưa cho đến bây giờ và mãi tận ngàn sau, tình yêu là một câu chuyện dài với rất nhiều duyên tiền đầy cảm xúc, cho nên nước biển mênh mông không đông đầy. Vâng, giờ đây ta chúng ta hòa tan nhiều nhau khi lên tới niềm hân hoan tuyệt vời của những người đang nhấc chạy mọi vòng của tình yêu. Những bước đi chung đầu tiên của người được diễn ra từ tinh cầu họ luôn luôn thấy nhiều. Và đó bọn trẻ chúng ta cũng không nằm ngoài quy luật ấy. Giờ đây chúng ta là những người thân quen của họ, thật sự hoan hỷ đón chào sự kiện trọng đại này. Vậy xin quý vị hướng mắt về sân khấu để cô dâu cúi đầu, cô dâu chú rể về cúi đầu để nhớ ơn con sẽ thành dưỡng dục của cha mẹ hai bên. Vâng, kính thưa quan viên người họ, kính thưa quý vị quan khách, yêu nhau chẳng quản xa dần, cầu không tay dịnh cũng lần mà qua. Yêu nhau chẳng quản lầm than, mấy sông cũng lội, mấy ngàn cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng viết, phong ba cũng liều. Vâng, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao nhất trong cuộc đời của mỗi con người, là món quà quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho chúng ta. Qua một thời gian quen biết, cô dâu chú rể đã tìm được bến bờ hạnh phúc của riêng mình, và đám cưới hôm nay là để minh chứng cho tình yêu đó. Cho nên tình yêu là một sức mạnh vô biên, có phải không quý vị? Vâng, vậy mà cô dâu chú rể đã trải qua bao thăng trầm chờ đợi và đợi mãi cho đến hôm nay, tình yêu kia đã đến rồi, đã bông có trái. Vậy ông chúc cho hai cháu hạnh phúc kể từ giờ, mãi mãi tới tháng năm, yêu nhau cho đến trọn đời và sẽ không bao giờ nhà phai. Vâng, vậy xin đề nghị cho chàng pháo tay để chúc cho cô dâu chú rể đi quý vị ơi. Xin trải tự do cô dâu chú rể. Giờ đây không để quý vị chờ lâu thêm nữa, nhân dịp buổi tiệc hôm nay, cháu Quân tổ chức buổi văn nghệ giao lưu với ban nhạc của Quốc Trung thực hiện. Vậy xin trân trọng kính mời quý vị và các bạn nào có tinh thần văn nghệ hãy đến đăng ký giúp vui gia đình và ban nhạc chúng tôi, xin chân thành cảm ơn. Và chương trình văn nghệ chúng tôi giờ đây xin phép được bắt đầu. Xin em đừng hóa dùng con hoa.
Từ ngày hai đứa yêu nhau mòn ước thật nhiều. Từ ngày hai đứa yêu nhau lòng ước bao nhiêu. Mong và hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh mình kết làm anh. Rồi mình xin khóm trúc xinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con sinh. Tình mình không chắc sẽ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi với túp lều tranh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đúng. Điều tay quê tôi thì các con ông Tuấn ông biết cái bài ca mà con đang ca nha. Anh cho người ta chọn. Tin tin tin
má chiều hưng chẳng thèm liệu lo lấy cơn lỡ mai về bên khó lòng nhà người ta xem chẳng dễ gì kính mời ông bà bên nội và bên ngoại. Hôm nay thì cháu gấp vợ chồng nuôi con lớn khôn thành thân và lập gia đình. Hôm nay mời bên nội ngoại để dự một vị cha trước dẫn dự một kiền cha sau đó là để cho cháu lại sắp chết ngày mai sẽ về nhà chồng. Kính mời bên nội bên ngoại để cùng hướng dẫn cho cháu đâu rồi. Dù người ta yêu thương, con nhớ đừng xem là thương. Xuất gia rồi cùng phu con nhé. Cấm ngôn dung đức hạnh, trọn đời con thờ chồng. Giữ gìn tiết sạch trong danh gia. Anh đi nghe con gái mẹ ngoan, mai kia mốt nó còn đi lấy chồng. Dăm ngàn thân gái đục trong, một lần xe hoa pháo hồng, suốt đời khắc ghi trong. Và nội ngoại hai bên, nhưng mà hôm nay để hướng dẫn cho cháu lại thầy tổ và lại ông bà quá giảng đã xong. Bây giờ tới ông bà hiện tại, nhưng giờ ông bà hiện tại thì tôi thấy tôi với năm em, bây giờ năm em muốn ra, nhưng mà tôi cũng đại diện bên ngoại nó để chứng kiến cái lại xuất giá này của cháu mai về nhà chồng. Thì hôm nay thì có tôi năm em thôi, nhưng mà hôm nay có tôi thì cũng đại diện cho bên ông bên ngoại con em để cầu chúc cho con được trăm năm hạnh phúc. Thì con hồi ở với cha mẹ con không nói khác nha, khi mà con có chồng về nhà chồng rồi cứ thẳng một đồng bà là chồng con nói gì con nghe lời như vậy nha. Nói quấy con nghe quấy, nói phải con nghe phải, đó là con nhìn bà nhà chồng con mới là nha. Còn cái bà này con chế còn lại nha, để hai lại là ông dặn con rồi ông dám con dám con sáu quá tồi nè. Đây rồi, cảm ơn nha. Này ông cũng giữ giữ đàn đó đi, để dành dụng kiếm tiền. Hôm nay con có lập gia đình. Rồi bây giờ tới ông bà rồi, bây giờ gom một cái một rồi. Cảm ơn, để chị cảm ơn. Nói, người ta lớn thì sao? Ai có thể
Gia đình hai cháu rất là nghiêm trị, nuôi con thành thân, gả con lấy chồng đó là hân hạnh cầu phúc thắng về cũng là hạnh phúc cho con. Thì hôm nay cái công danh thành dữ dội của mình của cha Hồ Phi, cô mẹ con rồi con quỳ xuống, hiện nay ta cho thợ quỳ lên coi. Ông ơi, ông xin tiền tôi đâu đứng ngoài. Rồi, là quay phim nha ông thợ. Cái đầu không? Cái ông không? Cái đầu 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 không? Được chưa? Mẹ ai lại? À, chắc ta vậy là đúng rồi đó. Đừng có chết. Mẹ con cũng không. Qua hoàng nghề, cha mẹ cũng đã xong rồi. Bây giờ thấy là chú bắt một ổng chuyện gì? Mình gom lại cái đi. Vô đi rượu. Chạy ba bộ ông này là chút giá. Anh hai kia đó. Rồi giờ là chị cũng coi như là gột phải không? Giờ qua đây để ông nói lên qua phần. Kính thưa với ông bà cô bác và anh chị, nội ngoại hai bên và bà con cô bác gần xa đến đây tham dự lễ vui của cháu tôi, thì gia đình ông biết thấy thiên đàn đất công ơn của bà của bác và như vậy, vậy để cháu còn lại nam hay lại nữ hay lại để đời đó ơn công của bà của bác nói gì luôn này với lại hai lại nữa. Oh,
Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dễ. Còn trong chờ bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vừng xuôi. Nhờ mấy trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ hết, mùa đông rồi qua mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi mình.
xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dễ, còn trong chờ bạn bè dắm tên. Lại vừa đôi quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm mà này đó cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mằng xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi. Năm Đinh Dậu, để tân hôn, nam chủ hôn, có nào bể. Giờ một đôi đăng, một cái mâm trầu, ẩm vật có sáu mâm, và ngũ bánh. Trước là đỉnh thầy tổ trời bật tế đỉnh thủ quyền cho nó làm lễ từ tuần sau, và cái gia tộc ở nhà gái dùng mấy thảo gia tộc ở nhà đây và nó kính rộng rồi đây đây rồi đây tôi cũng thay lời cho ông đại diện đó để làm kính thầy tổ và Yeah.
Và đây kính trình với hội đồng trưởng tộc và quý tộc, kính trình quý ông, quý bà, cô bác và anh chị. Họ tộc nhà trai đến thắng lễ. Thì ở đây chúng tôi đã nghĩa là kính xong. Bây giờ để tôi cũng đại diện và gia đình của cháu tôi đó để hướng dẫn cho cháu làm lễ lại thầy tổ và lại Phật, lại Thiên Hoàng Địa Hoàng và ông bà quá giả, cũng trình hội đồng chính tộc và quý tộc trước hết để làm lễ trình thầy tổ mời chúng ta Okay.
Quay qua tới phần bắt chút cô cậu chuyện gì có thể chế là lại. Con giờ tôi cũng đại diện cho gia đình cháu tôi không, tôi cũng đàn ông chế thôi, giờ xin miễn hết chế đi ha. Rồi bây giờ quý ông họ tộc nhà trai có tiếp tục chi nữa không? Không chỉ chi là uống nước. Còn chú của mình là giả mình chào quốc gia. Nơi đô thành em là gái hiền lương, thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao. Thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ kết duyên mặn nồng. Giấy tờ hồng duyên vợ chồng chỉ có đôi ta, em là cô gái hiền theo anh về làm dâu miền quê. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàn đời sau. Ông trời cao đưa lối cho tình ta nên đôi vợ chồng, cho dù bao tố phong ba. Dòng tố đau thương, dù có chia xa, dù có phong ba, ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày cây lúa cây trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông, duyên đời chờ trông. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Người chết nỗi tình yêu vào đây và nụ cười đối với em.
mình sống vui hơn, về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh nguyên, một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới còn anh là chú rể, mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hướng còn anh là trăng là bướm, anh đi nơi đâu, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình mới và nơi nào thơ mộng, nhất anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh. Just a smile and the rain is gone. Can hardly believe it, yeah. There's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. Can hardly believe.